quay về nương phần đà sống trong từ bi. Giờ này con ngồi trong lòng nghiêng ngắm, lắng nghe chuông ngân dạy con hãy gắng buông xuôi. Thế gian biến bao ưu phiền ta hằng ngày chớ đem vào tâm, ôm chi khổ đau mang nặng cho cuộc đời mất đi niềm vui. Giờ đây đời con đã rõ nguyên nhân khổ đau phiền do đâu. Ơn này Phật đã ban cho nghe tiếng chuông con nguyện nương theo. Nghe tiếng chuông nâng con thấy yên trong lòng, bao tính toán mưu cầu giờ nghe lòng muốn buông xuôi. Tiếng chuông nhắn con quay về nương phần đà sống trong từ bi. Giờ này con ngồi trong lòng nghiêng ngắm, lắng nghe chuông ngân dạy con hãy gắng buông xuôi. Thế gian biến bao ưu phiền ta hằng ngày chớ đem vào tâm, ôm chi khổ đau mang nặng cho cuộc đời mất đi niềm vui. Giờ đây đời con đã rõ nguyên nhân khổ đau phiền do đâu. Ơn này Phật đã ban cho nghe